con gầy gầy gì mà gầy con này đấy trơ xương cái kia này. Bụng nó to này gầy. Những cái xương sống của nó trơ hết cả da kìa. Ê xe đó cái con ở ngoài kia mới béo kìa. Ờ, nhiều nhiều con kia tao bị dưỡng béo. Kìa, có con sừng dài chưa kìa? Sừng xoắn kìa. Đấy. Con kia sừng dài.